Chào các bạn. Hôm nay mình có một số máy bãi Nhật mình đã vệ sinh sạch sẽ, mình quay lên cho các bạn tham khảo. Các bạn có cần máy nào ưng ý thì điện thoại cho mình. Số điện thoại thì Zalo mình có ghi trên tiêu đề. Đầu tiên là cây số 1 là một cây dít Hitachi 14V4, mã của nó là FVKH14DGL, máy full chức năng. Này là thân máy vỏ pin. Test máy nha các bạn. Thắng, đảo chiều. Máy ngoại hình rất đẹp. Cây số 1, thân máy vỏ pin 650k. Tiếp theo là cây số 2 là một cây Bana EZ7940, 3 chức năng: khoan có búa, khoan thường, khoan có búa, khoan bắn vít, đèn led. Test máy 14V4 nha các bạn. Búa nè. Này là thân máy nha các bạn, thân máy 700k. Tiếp theo là cây số 3, một cây khoan EZ6470, đầu kẹp ô tô lóc 13 ly. Ngoại hình rất là đẹp luôn. Test máy. Đảo chiều. Máy có hai cấp chỉnh lực. Cây số 3 500k, thân máy vỏ pin. Máy số 4 là một cây Ryobi 14V4 BID1406. Máy này là mình bán cái thân bạc các bạn. Mình thân máy không, tại mình không có pin test, nhưng mà bao các bạn là nó xài ok. Thân máy không nha, thân máy là 600. Tiếp theo là cây số 5 là một cây Boss 14V4. Cái này sản xuất tại Malaysia. Test máy. Đảo chiều.
có 5 cấp chỉnh lực và 1 cấp khoan. Ngoại hình rất đẹp. Cây số 5 450k, thân máy vỏ pin. Cây số 6 là một cây Hitachi không chổi than 14V4, có 4 cấp chỉnh lực, đèn led báo pin đầy đủ nha. Test máy. Số 1, số 2, số 3, số 4, đèn led báo pin. Này mình bán thân máy vỏ pin 700, 14V4 không chổi than. Tiếp theo là cây số 7, cũng là một cây Nati 6470, cây khoan, đầu kẹp auto lock 13 ly. Đảo chiều, có 2 cấp nhanh chậm. Có 18 cấp trượt và 1 cấp khoan. Thân máy vỏ pin 500k. Tiếp theo là cây số 8 là một cây vít EZ7206. Ngoại hình rất là đẹp luôn. Test máy nha các bạn. Đảo chiều. Búa này rất mạnh các bạn. Thân máy vỏ pin 600k. Tiếp theo là một cây số 9 là một cây vít National EZ7202. Cái này có 16 cấp khoan, 16 cấp chỉnh lực. Sáu cấp, 3 cấp chỉnh lực. Test máy nha các bạn.
Này có ngắt lực điện tử nha các bạn. Nè. Cái nút này là chỉnh lực điện tử nè. Rồi máy full chức năng, thân máy vỏ pin 650k. Tiếp theo là cây số 10 là cũng là cây EZ 7206. Ngoại hình đẹp, đầu không rơ. Coi như tất cả các máy là đầu không rơ hết nha các bạn. Test máy nè. Đảo chiều. Cây số 10. Thân máy vỏ pin 600k. Số 11 là một cây dít 6507. Cây này có 21 cấp trượt và 1 cấp khoan. Cao su nó bị tróc gần hết rồi nha các bạn. Nhưng cái ruột nó còn tốt lắm, ruột nó còn mới tinh nè. Test máy nè. Đẩy lên là cấp trượt. Cấp trượt rất nhẹ. Để xuống búa. Rồi số 11, thân máy vỏ pin 450k. Cuối cùng là một anh 6506 lực sĩ tí hon. Cao su thì nó chóc hết rồi, tem hai bên vẫn còn, đầu cứng không rơ. Đảo chiều. Cái con này mình để lại đi, con này để mình coi cò lại, cò nó dơ cò rồi. Rồi như vậy các bạn xem ủng hộ giùm mình.